Cái này là mấy con này. Nào, đừng mổ chứ. 4 con này. Đẹp thế. Ngoan nào. Mổ áp thêm. Nào. Ôi. Nào đi mẹ này nào. Ui giời, các chú gà con đẹp quá. Mà nữ có được 4 con.
này cũng ổn đấy, mình không có bản lề thì mình dùng ống trên này thay thế bản lề cũng được. Như này có vẻ ổn hôm qua đấy. Đóng hai cái tay kéo này nào.
เ
này đã hoàn chỉnh rồi. Đây cổng có máy trên mưa này. Quá đẹp. Đây là đóng đinh nữa là xong. Thế là hôm nay mình đã làm xong cổng rồi. Tí nữa mình chuyển bồ câu cũ lên trên, chuyển bồ câu mới. Thế là mình hôm nay mình đã làm xong cổng rồi. Giờ mình đi chuyển cái chuồng bồ câu cũ lên chỗ chuồng bồ câu mới. Chỗ này để làm vườn rau. Giờ hôm nay chuyển nhà mới cho các em. Chuyển cái chuồng cũ lên trên chỗ chuồng mới. Nó rộng rãi hơn. Gì có con non này đẹp thế nhỉ. Thôi nay chuyển nhà mới cho con nhá. Đẹp quá. Gì mập chưa. Nào vào tổ nhá. Đấy. Đẹp nhá.
mình đã sửa hoàn thành cái chuồng bồ câu này rồi. Mai có này mình làm tổng thống sớm mình còn làm nốt cái này. Đâu.